Bạn đã bao giờ nhìn vào một giọt nước ao chưa? Có thể nó trông trống rỗng, nhưng nếu nhìn kỹ hơn, bạn sẽ thấy cả một vũ trụ tràn đầy sự sống. Đây là thế giới của vi sinh vật, những sinh vật nhỏ bé có mặt ở khắp mọi nơi, trên da bản, trong đất, thậm chí là bên trong cơ thể bạn. Vô hình đối với mặt thường, chúng là những cư dân cổ xưa nhất và thành công nhất của hành tinh. Vi sinh vật đã chinh phục mọi môi trường, từ băng Nam Cực đến các miếng núi lửa đang sôi sức. Chỉ trong một thìa đất, có nhiều vi khuẩn hơn số người trên trái đất. Chúng phân hủy lá cây, làm giàu đất và cho phép cây mới phát triển, tạo thành nền tảng của mọi hệ sinh thái. Nếu không có chúng, rừng và phần lớn sự sống như chúng ta biết sẽ biến mất. Những sinh vật nhỏ bé này nắm giữ chìa khóa cho sức khỏe hành tinh của chúng ta. Vì vậy, hãy cùng chúng tôi khám phá thế giới vi mô này, một nơi đầy kỳ diệu và bất ngờ. Chúng ta sẽ gặp những sinh vật sống sót trong nước sôi, những sinh vật phát sáng trong bóng tối, và tìm hiểu cách vi khuẩn giúp chúng ta tiêu hóa thức ăn, tạo ra thuốc men và làm sạch môi trường. Hành trình này sẽ thay đổi cách bạn nhìn thế giới. Ngay cả những điều nhỏ bé nhất cũng có thể có tác động sâu sắc nhất đến hành tinh và cuộc sống của chúng ta. Đa số vô hình định hình mọi thứ xung quanh chúng ta. Hãy bắt đầu khám phá vương quốc ẩn giấu này. Hãy chuẩn bị để nhìn thế giới theo một cách mà bạn chưa từng thấy trước đây. Vi sinh vật là gì? Chúng là những sinh vật sống nhỏ bé đến mức bạn cần kính hiển vi để nhìn thấy. Vi sinh vật bao gồm vi khuẩn cổ nam, sinh vật nguyên sinh và virus. Mỗi nhóm đều có đặc điểm riêng hấp dẫn. Vi khuẩn là sinh vật đơn bào, có mặt ở khắp mọi nơi, từ đáy đại dương đến đỉnh núi. Vi khuẩn cổ phát triển mạnh trong môi trường khắc nghiệt. Nằm gồm men và mọc, hãy nghĩ đến men làm bánh mì nọ. Sinh vật nguyên sinh là nhóm đa dạng, gồm tao và amip. Virus là nhỏ nhất, thậm chí có người còn tranh cãi liệu chúng có phải là sinh vật sống. Nếu con người bằng trái đất, vi khuẩn là xe buýt, virus là ô tô nhỏ, kích thước nhỏ giúp chúng sinh sản và thích nghi nhanh chóng. Vi khuẩn thường tạo thành cộng đồng phức tạp gọi là màng sinh học, như màng bám trên răng. Các cộng đồng này giống như những thành phố nhộn nhịp, đầy tương tác. Thế giới vi sinh vật là một thế giới của những khả năng vô tận. Một số vi sinh vật, gọi là sinh vật ưa cực đoan, extremophils, phát triển mạnh ở những nơi mà hầu hết sự sống sẽ chết. Chúng sống trong các suối nước nóng sôi, hồ muối và sâu bên trong vỏ trái đất. Ví dụ, Deinococcus radiodurans có thể sống sót sau bức xạ cực mạnh và mất nước nhỏ khả năng tự sửa chữa DNA. Ở biển sâu, các miếng phun thủy nhiệt hỗ trợ hệ sinh thái được cung cấp năng lượng bởi vi khuẩn hóa tổng hợp. Ngay cả ở Nam Cực, vi khuẩn endoliths sống bên trong đá, được bảo vệ khỏi gió mạnh và lạnh giá. Khi mặt trời làm ấm đá, chúng quảng hợp và phát triển. Sự sống tìm thấy một con đường, ngay cả ở những nơi khắc nghiệt nhất. Sinh vật ưa cực đoan cho thấy khả năng phục hồi đáng kinh ngạc của sự sống. Chúng mở rộng hiểu biết của chúng ta về nơi sự sống có thể tồn tại. Vi khuẩn là những nhà tiên phong thực sự của hành tinh chúng ta. Vi sinh vật là những nghệ sĩ ẩn mình của thiên nhiên, vẽ nên thế giới bằng những màu sắc rực rỡ. Những vòng tròn tuyệt đẹp xung quanh các suối nước nóng ở Yellowstone, chúng là những tham vi khuẩn ưa nhiệt, mỗi màu sắc đánh dấu một loài khác nhau. Những sắc tố này thường hoạt động như kem chống nắng vi khuẩn, bảo vệ tế bào khỏi tia UV có hại. Tao và vi khuẩn lắm sử dụng chất diệp lực để hấp thu ánh sáng mặt trời, tạo cho chúng màu xanh lục. Một số vi khuẩn thậm chí còn tạo ra ánh sáng, phát quang sinh học. Trên những bãi biển tối, những con sóng phát sáng là do sinh vật phù du nhập nháy khi chúng bị xáo trộn. Ở đại dương sâu thẳm, vi khuẩn và động vật phát quang sinh học sử dụng ánh sáng để giao tiếp, săn mối hoặc tránh kẻ săn mới. Sắc tố vi khuẩn đã mê hoặc con người trong nhiều thế kỷ. Sắc tố đồ của Serratia marcescens từng khơi nguồn những câu chuyện về phép màu. Ngày nay, các nhà khoa học khám phá việc sử dụng sắc tố vi khuẩn làm chất thay thế bền vững cho thuốc nhuộm nhân tạo. Những màu sắc tự nhiên này có thể cách mạng hóa thực phẩm, mỹ phẩm và dệt may. Vi khuẩn thắp sáng thế giới của chúng ta theo những cách mà chúng ta mới chỉ bắt đầu đánh giá cao. Nghệ thuật của chúng vừa đẹp vừa có chức năng. Bằng màu vi khuẩn rất phong phú và tiềm năng của nó mới chỉ được mở khóa. Những nghệ sĩ nhỏ nhất của thiên nhiên có thể sớm tô màu cho những sáng tạo của chính chúng ta. Hầu hết các vi khuẩn không phải là kẻ thù của chúng ta, chúng là những đồng minh thiết yếu. Hệ vi sinh vật đường ruột, hàng nghìn tỷ vi khuẩn trong ruột của chúng ta, giúp chúng ta tiêu hóa thức ăn, sản xuất vitamin và hỗ trợ hệ miễn dịch. Có nhiều tế bào vi khuẩn trong cơ thể bạn hơn tế bào người. Những vi khuẩn này phân hủy carbohydrate phức tạp, giải phóng chất dinh dưỡng và tạo ra các vitamin như K và B. Một hệ vi sinh vật đường ruột khỏe mạnh có liên quan đến khả năng miễn dịch mạnh mẽ và thậm chí là sức khỏe tinh thần. Chúng ta cung cấp cho chúng một ngôi nhà, chúng giữ cho chúng ta khỏe mạnh. Vi khuẩn cũng biến đổi thực phẩm của chúng ta thông qua quá trình lên men, sửa chữa, phô mai, bánh mì bốt chừa và nhiều hơn nữa. Vi khuẩn biến sữa thành sữa chữa, men làm bánh mì nọ và bia sui bọt.
Lên men là công nghệ sinh học cổ xưa, tạo hương vị và bảo quản thực phẩm. Trong y học, vi khuẩn cũng là những anh hùng. Penicillin, loại kháng sinh đầu tiên, được phát hiện từ một loại nam tiêu diệt vi khuẩn. Vi khuẩn trong đất đã mang lại cho chúng ta nhiều loại thuốc cứu sống. Những nhà hóa học nhỏ bé này sản xuất các hợp chất mạnh mẽ để cạnh tranh với các đối thủ. Chúng ta khai thác khả năng của chúng để chống lại bệnh tật và cứu sống. Mối quan hệ đối tác của chúng ta với vi khuẩn là rất quan trọng đối với sự sống còn của chúng ta. Không phải tất cả vi khuẩn đều thân thiện, một phần nhỏ là mầm bệnh gây bệnh. Vi khuẩn gây bệnh gây ra các bệnh như lao và ta. Nam có thể gây nhiễm trùng. Động vật nguyên sinh như những loài gây sốt rét đã định hình lịch sử. Virus nổi tiếng, chúng xâm nhập tế bào và chiếm đoạt bộ máy của chúng để sinh sản, thường phá hủy vật chủ. Các bệnh như cảm lạnh thông thường, cúm và HIV/AIDS đều do virus gây ra. Trong suốt lịch sử, các dịch bệnh như cái chết đen và đại dịch cúm năm 1918 đã thay đổi các nền văn minh. Những sự kiện này nhắc nhở chúng ta về sức mạnh hủy diệt của vi khuẩn gây bệnh. Tuy nhiên, chỉ một tỷ lệ nhỏ vi khuẩn là có hại, hầu hết là vô hại hoặc có lợi. Cuộc chiến của chúng ta chống lại mầm bệnh đã dẫn đến những đột phá như vaccine và kháng sinh. Vaccine huấn luyện hệ miễn dịch của chúng ta nhận biết và chống lại các vi khuẩn cụ thể mà không làm chúng ta bị bệnh. Chúng là một trong những công cụ hiệu quả nhất của chúng ta để phòng ngừa bệnh tật. Y tế công cộng, vệ sinh và nghiên cứu là rất quan trọng trong cuộc chiến đang diễn ra này. Số ít có hai nhận được nhiều sự chú ý nhất, nhưng phần lớn vi khuẩn là đồng minh. Hiểu biết về vi khuẩn giúp chúng ta bảo vệ bản thân và cộng đồng. Câu chuyện về bệnh tật cũng là một câu chuyện về chiến thắng khoa học. Mối quan hệ của chúng ta với vi khuẩn rất phức tạp, nhưng kiến thức là vũ khí phòng thủ tốt nhất của chúng ta. Vi sinh vật là những người tái chế tài ba của tự nhiên, chúng phân hủy cây cối và động vật chết. Nếu không có chúng, trái đất của chúng ta sẽ bị chôn vùi dưới hàng núi rác thải. Nhờ quá trình phân hủy, vi khuẩn giải phóng các chất dinh dưỡng như carbon, nitơ và phosphor trở lại môi trường. Những chất dinh dưỡng này nuôi cây, rồi cây lại nuôi động vật, tạo nên một chu trình sống hoàn chỉnh. Vi khuẩn là mật xích quan trọng nối liền sự chết chóc với sự sống mới. Chúng thúc đẩy các chu trình hóa học lớn của hành tinh, ví dụ như chu trình nitơ. Vi khuẩn cố định nitơ biến đổi nitơ trong không khí thành những dạng mà cây cối có thể hấp thu. Một số sống tự do trong đất, số khác lại hợp tác với rễ cây. Vi khuẩn duy trì mạng lưới sự sống bằng cách tái chế và làm mồi tài nguyên. Ngày nay con người đang tận dụng khả năng này thông qua công nghệ sinh học phục hồi, dùng vi khuẩn để làm sạch ô nhiễm. Vi khuẩn ăn dầu giúp phân hủy các vết dầu tràn, những loại khác lại làm sạch nước thải. Vi khuẩn biến chất thải thành những chất vô hại, giúp chữa lành hành tinh. Khả năng tái chế của chúng rất quan trọng cho một tương lai bền vững. Những sinh vật nhỏ bé nhất lại có tác động lớn nhất đến sức khỏe của trái đất. Vi khuẩn chính là những người hùng thầm lặng của môi trường chúng ta. Vi sinh vật định hình văn hóa, ẩm thực và khoa học trên toàn thế giới. Ở Việt Nam, vi khuẩn là bí mật đằng sau nước mắm và nêm chua, biến những nguyên liệu đơn giản thành những món ăn quý giá. Nước mắm được làm bằng cách lên men cá ướp muối với vi khuẩn chịu mặn, tạo ra hương vị độc đáo của nó. Nêm chua, một món ăn nhẹ từ thịt lớn lên men, dựa vào vi khuẩn axit lactic để bảo quản và tạo hương vị cho thịt. Những món ăn này cho thấy cách con người đã khai thác vi khuẩn tốt để đảm bảo an toàn và hương vị. Trong đại dương, Prochlorococcus, một loại vi khuẩn lắm nhỏ bé, sản xuất khoảng 20% oxy của trái đất, một trong 5 hơi thở bạn hít vào. Hàng nghìn tỷ vi khuẩn này cung cấp năng lượng cho bầu khí quyển của hành tinh. Trong công nghệ, Thermus aquaticus, một loại vi khuẩn ưa nhiệt từ Yellowstone, đã cung cấp cho chúng ta Taq polymerase. Enzyme này đã cách mạng hóa khoa học bằng cách cho phép PCR, một kỹ thuật sao chép DNA nhanh chóng. PCR hiện được sử dụng trong pháp y, y học và nghiên cứu trên toàn thế giới. Vi khuẩn từ các suối nước nóng đã thay đổi khoa học hiện đại. Những câu chuyện này tiết lộ tác động toàn cầu của vi sinh vật. Từ thực phẩm đến công nghệ, vi khuẩn là trung tâm của sự đổi mới. Ảnh hưởng của chúng đến mọi ngóc ngách trong cuộc sống của chúng ta. Những dạng sống nhỏ nhặt thường tạo ra sự khác biệt lớn nhất. Khi hành trình của chúng ta kết thúc, rõ ràng vi sinh vật còn hơn cả những vi trùng đơn giản. Chúng là một vương quốc rộng lớn, cổ xưa, những động cơ của hành tinh chúng ta, thúc đẩy các chu trình dinh dưỡng và năng lượng, từ độ sâu đại dương đến đỉnh núi, và bên trong chúng ta vi khuẩn luôn hoạt động. Chúng ta đã gặp những sinh vật ưa cực đoan, những nghệ sĩ vi khuẩn, những đồng minh hữu ích, và thậm chí cả những mầm bệnh đã định hình lịch sử. Câu chuyện về vi khuẩn là một câu chuyện về sự sáng tạo, hủy diệt, hợp tác và xung đột. Sức khỏe của chúng ta và sức khỏe của hành tinh chúng ta phụ thuộc vào những sinh vật nhỏ bé này. Bằng cách hiểu chúng ta mở khóa những giải pháp mới cho y học, thực phẩm, năng lượng và môi trường. Tương lai có thể phụ thuộc vào mối quan hệ đối tác của chúng ta với thế giới vi khuẩn. Lần tới khi bạn nhìn thấy một cái ao hoặc đào đất, hãy nhớ đến vũ trụ vô hình tràn đầy sự sống. Ảnh hưởng của chúng là rất lớn, mặc dù chúng quá nhỏ để nhìn thấy.
Vi khuẩn là những người cai trị thực sự của hành tinh chúng ta. Trong mỗi giọt nước có một vũ trụ đang chờ được khám phá, và chúng ta mới chỉ bắt đầu khám phá bề mặt.